tải, choáng ngợp, căng thẳng, tuyệt vọng. Tôi liên tục nuốt mình. Đó là cảm giác của tôi trong vài tháng qua. Chào mọi người, tôi là Đặng Văn Chương. Tôi đã quay trở lại sau một thời gian dài vắng bóng và kể từ nay kênh của mình sẽ chính thức đổi tên thành Văn Chương Story để tập trung vào trải nghiệm và những câu chuyện sâu sắc nhiều hơn là một vlog thông thường. Đó cũng chính là lý do tôi chọn Story làm key, tập trung vào câu chuyện mang lại giá trị trải nghiệm nhiều hơn, và tôi sẽ chia sẻ một cách minh bạch về những gì mình đã trải qua trong thời gian qua. Ok, tôi sẽ kể nhanh về cuộc sống của mình kể từ khi tôi bắt đầu tham gia làm creator. Sau 3 năm theo học chuyên ngành ngôn ngữ, mông lung vì không biết lựa chọn hướng đi, và đã đến lúc tôi phải đưa ra một quyết định. Cho tao cháy cái niềm đam mê người quay clip của tao đi. Tôi cảm thấy mình cần phải có một thử thách mới, làm điều gì đó lớn lao hơn những gì mình từng làm trước đây. Và cuối cùng tôi chọn một cái mà nó chẳng liên quan gì đến cái lĩnh vực tôi từng học cả. Như các bạn có thể biết, tôi chưa bao giờ theo học trường sân khấu điện ảnh hay bất kỳ một cái khóa học làm phim sáng tạo nào. Tôi tự học mọi thứ từ YouTube, đôi khi là một số khóa online, rồi kinh nghiệm từ làm việc, phân tích và nghe đánh giá từ người khác. Và tụi mình đã quay xong sót rồi mọi người. Dự tính là quay có 30 phút mà tụi quay với gần tiếng rưỡi luôn, thấy không? Tôi không phải là một người làm mọi việc nửa vời, mà khi làm điều gì đó tôi sẽ dành toàn thời gian và cam kết cống hiến đến 110% sức lực. Và để thành công với tư cách là một creator thực thụ, đòi hỏi tôi phải tập trung hoàn toàn vào việc phát triển các kỹ năng liên quan đến storytelling và filmmaking. Tôi liên tục nhốt mình trong phòng hàng tháng, hàng tuần liền kề chỉ để học và hành. Sau vài tháng làm solo creator và trang bị được một số kỹ năng nhất định, sau đó tôi có một đối tác đề nghị hợp tác và tài trợ cho tôi. Tôi quyết định chuyển ra Đà Nẵng và bắt đầu một cái chương mới cho cuộc đời của mình. Ban đầu mới ra tôi ở nhờ nhà người thân, làm quen với thành phố, xem tình hình nơi đây. Sau đó tôi thấy tôi phải cần một cái không gian yên tĩnh hơn và tôi quyết định ra thuê căn hộ ở một mình. Tôi bắt đầu mua thêm thiết bị máy móc xịn sò hơn để có thể làm việc nhanh hơn và chuyên nghiệp hơn. Tôi biết rằng bản thân tôi sẽ không thể tự mình thực hiện được cái dự án này, có nghĩa là lần đầu tiên trong cuộc đời tôi phải xây dựng một đội ngũ phù hợp. Nó giống như một luật hấp dẫn vậy đó. Khi mà mình mong muốn làm điều gì đó thì nó sẽ thu hút những cái thứ đó về với mình. Qua những lần vô tình gặp gỡ, nói chuyện với những con người không liên quan gì đến nhau, có cùng đam mê. Và rồi, một người, hai người, ba người, càng về sau sẽ có 4-5 người chúng tôi làm việc với nhau. Thoáng chốc đã 6 tháng trôi qua kể từ khi tôi ra ở một mình. Và lúc này, căn hộ tôi thuê đã hết hạn hợp đồng. Team của tôi thì có nhiều người hơn, nên chúng tôi quyết định chuyển đến một không gian rộng hơn. Thử thách đầu tiên tôi phải đối mặt đó là tìm được một căn nhà phù hợp, một nơi yên tĩnh để làm studio và làm chỗ ở cho tôi luôn. Xu một cái là cái lúc tôi ra tìm nhà thì hầu như các nơi đều ồ ạt tăng giá. Chúng tôi phải tìm kiếm rất nhiều thông qua bạn bè, người quen. Mất vài tuần thì tìm được một căn tạm ổn, nhưng giá vẫn hơi cao. Không còn sự lựa chọn nào khác, tôi đã ký hợp đồng và dọn vô sau một tuần. Bắt đầu set up lại, bắt wifi, đèn đóm, mua bàn ghế, thiết bị, máy móc đã đem cho team làm việc. Thực sự mà nói, những cái tuần đầu nó giống như một startup thật sự. Chúng tôi thiết lập quy trình làm việc, nghĩ tên và logo, đồng thời cũng bắt đầu thực hành những cái dự án nho nhỏ. Vừa học vừa làm, viết kịch bản, học các tư duy như một đạo diễn, rồi training về pre-production là khâu chuẩn bị trước khi quay, rồi tiếp đến là production là lựa chọn thiết bị và quay phim thực tế hay còn gọi là on set. Cuối cùng là editing, chỉnh sửa về hình ảnh, âm thanh, màu sắc, graphic, vân vân và vân vân. Sau đó là những kỹ năng kể chuyện và tư duy để phát triển liên tục.
Về cơ bản thì tôi muốn truyền tải toàn bộ cái quy trình làm sáng tạo nội dung video của mình từ đầu đến cuối để giúp team mình có thể tự lập kế hoạch và làm ra những video tuyệt vời. Tôi liên tục nghiên cứu, cập nhật những kiến thức mới, quy trình mới, kỹ năng mới để hỗ trợ team mình phát triển và làm việc nhanh hơn. Và trên hết, tôi thật sự rất vui và biết ơn khi mọi người giúp tôi thực hiện hóa tầm nhìn lớn của dự án này. Tuy nhiên, sau hơn 1 tháng tham gia dự án thì tôi bắt đầu có những cái nhận thức thực tế hơn. Đầu tiên là một cái sự thay đổi rất lớn trong công việc hàng ngày của tôi. Mục tiêu của tôi với tư cách một creator là mang lại nhiều nội dung giá trị nhất trong khoảng thời gian ngắn nhất có thể. Đúng rồi, nên giúp có vẻ để người ta lướt lên, người ta coi. Do đó, tôi tâm huyết đặt bản thân mình vào từng chi tiết nhỏ của dự án. Thực sự mà nói, chuyển từ làm việc một mình sang làm việc với một nhóm là một cái bước chuyển lớn. Làm một mình thì tôi có thể có quyền tự do làm theo sở thích của mình. Nhưng khi bạn leading một team đòi hỏi bạn phải có mục tiêu chung, chiến lược, kế hoạch, xây dựng hệ thống từ quy trình làm việc, phúc lợi, thưởng phạt, vân vân. Bạn phải giải thích một cái idea hay một cái chủ đề nào đó theo một cái cách dễ hiểu nhất đối với người khác, đó là kỹ năng truyền đạt. Rồi kỹ năng giảng dạy, bạn phải training kiến thức chuyên môn cho đội ngũ của mình. Bởi vì khi mà còn quy mô nhỏ thì để kiếm một cái người giỏi hơn cái điều đó khó, và điều đó khiến cho tôi mất khá là nhiều thời gian để tìm hiểu. Bên cạnh những cái thách thức trong việc phát triển dự án đó, thách thức lớn hơn nhiều là tôi không có sự đa dạng về nguồn thu nhập nữa, và tôi không thực sự đánh giá cao những nỗ lực của mình. Thay vì trước đây tôi đi làm là sẽ có thu nhập liền, nhưng từ khi tham gia dự án tôi đã dành hàng tuần liền kề để không làm gì khác ngoài việc nghiên cứu và học hỏi, viết kịch bản, xây dựng, thiết kế quy trình. Tôi đứng lên ngồi xuống máy tính và dành cả ngày để làm những việc vô hình hỗ trợ cho sự phát triển lâu dài của team. Thậm chí sau khi làm hết những cái điều đó, tôi vẫn cảm thấy bản thân mình không có được một chút phần thưởng khích lệ tinh thần nào. Bởi vì đơn giản tôi không thể chia sẻ nó với bất kỳ ai khác. Không ai hiểu tôi đang làm gì và có ích lợi gì. Nói về cá nhân thì thực sự tôi là một người không muốn giải thích. Đôi lúc tôi cũng nghe những lời bàn tán về mình nhiều chứ. Kiểu như tôi vờ không biết, kể cả nói sau lưng hay là nói trước mặt, cho dù việc đó có đúng hay là sai thì tôi cũng chỉ im lặng hoặc là mỉm cười. Cũng có thể nói là bởi vì tôi không tập trung vào những cái chuyện về điều khác, mà tôi chỉ đang tập trung để nâng cấp tạo ra giá trị từ bản thân mình. Đó là cái cách của tôi. Nhưng đôi khi làm việc với đội ngũ tôi phải thay đổi một chút để phù hợp, chứ không cứng nhắc làm theo bản thân mình được đâu. Ok, quay trở lại với câu chuyện chính. Chúng tôi bắt đầu lên kịch bản, sản xuất hàng loạt video và đôi khi sẽ nhận những cái job nhỏ bên ngoài nhưng mà không đáng kể, bởi vì chúng tôi đang trong quá trình học hỏi và phát triển. Chạy qua liền bao nhiêu sức là mấy giờ có mặt ở biển? 4:30. 4 giờ. Cái gì? Viết kịch bản và quay phim là hai cái nhiệm vụ mệt mỏi nhất, cần thời gian sáng tạo cao và phải lặp đi lặp lại trong nhiều giờ, nhiều ngày liên tục, đòi hỏi phải có một năng lượng và sự tập trung điên cuồng, và đó là cuộc sống của tôi. Tiếp theo là thách thức về việc dẫn dắt một đội nhóm. Mặc dù tôi đã quá tải với các cái công việc thường ngày, nhưng giờ đây tôi phải tham gia quản lý và dẫn dắt đội ngũ của mình một cách hợp lý, và điều đó nó tốn rất là nhiều thời gian và công sức. Bạn phải thiết lập quy trình làm việc hiệu quả, bạn phải tạo ra các hệ thống phù hợp, bạn phải đưa ra định hướng rõ ràng về phong cách và chất lượng, bạn phải giải quyết các cái vấn đề của mọi người, bạn phải giúp họ cải thiện những điểm yếu và duy trì động lực cao. Quan trọng nhất là bạn phải là người làm gương. Tôi đã cố gắng chăm chỉ làm việc hết sức, nhưng đồng thời tôi cũng nhận ra rằng lãnh đạo là một cái kỹ năng thiết yếu và nó cần thời gian trau dồi giống như bất kỳ kỹ năng nào khác. Tôi vẫn còn rất nhiều điều phải làm và học hỏi nhiều hơn nữa. Tiếp nữa là tôi nhận ra cái giá phải trả khi mình có một đội nhóm. Các bạn biết, mục tiêu của các bạn càng cao thì cái sự hy sinh của mình càng lớn. Trước kia khi làm việc một mình tôi chỉ phải trả tiền ăn và tiền thuê nhà, thì bây giờ tôi đột nhiên phải trả hàng nghìn đô la một tháng để trả tiền lương, tiền văn phòng, tiền bản quyền các cái phần mềm khác nhau mà chúng tôi sử dụng cho công việc của mình. Những điều mà trước đây tôi chưa từng trải qua, và tôi bắt đầu có một cái khái niệm về xây dựng một cái doanh nghiệp đúng nghĩa sẽ là như thế nào. May mắn là tôi vẫn có thể xoay sở được những cái khoản chi phí cao. Lúc này tôi cảm thấy mình không chỉ là một creator nữa, mà bắt đầu cảm thấy mình là một leader, là một creator premier.
Tôi thấy mình có trách nhiệm và cảm thấy thú vị khi làm một cái công việc hoàn toàn khác. Nhưng đồng thời công việc của tôi cũng bắt đầu mệt mỏi và căng thẳng liên tục. Những gì đang thực thi nó không theo như cái kế hoạch mình vạch ra. Thực sự thì điều đó là điều không thể nào làm được. Mình không thể tạo ra hàng loạt với nội dung giá trị trong cái thời gian ngắn. Tôi cần nhiều thời gian hơn để sản xuất một video, mất nhiều thời gian hơn để thiết lập một quy trình làm việc bền vững, và team của mình cần được training nhiều hơn để đạt được cái chất lượng mà tôi mong muốn đạt được. Tôi không muốn làm những cái chiêu trò, những cái mánh khóe chỉ để kiếm tiền. Tôi muốn đội ngũ của mình sẽ tạo ra những gì nhiều giá trị hơn, chỉnh chu hơn, chuyên nghiệp hơn từ chính bản thân của mỗi người, kể cả có ngân sách hay không ngân sách đi chăng nữa. Và mọi người tưởng tượng mỗi một công đoạn của quy trình nó tốn rất là nhiều thời gian. Vì vậy sau 3 đến 4 tháng làm việc chăm chỉ của cả team, chúng tôi nhận ra rằng chúng tôi thậm chí chậm, rất là chậm so với dự kiến, thậm chí là chưa đạt được 1/3 chặng đường của quý nữa cơ. Điều này khiến tôi vô cùng bực bội và rất khó chịu vì bản thân đã đánh giá thấp dự án một cách cảm tính, đơn giản là vì chưa hiểu được tính phức tạp và quy mô của nó. Và mỗi một trở ngại đi qua, tôi lại thấy bản thân của mình nhỏ bé đến chừng nào. Và tôi cần trang bị thêm rất là nhiều kiến thức mà trước đây tôi nghĩ là không cần thiết. Và rồi dự án kéo dài cũng có nghĩa là tôi phải đầu tư thêm nhiều thời gian và tiền bạc hơn nữa. Sự báo động về tiến độ chậm chạp của dự án đã gây thêm áp lực lớn cho chúng tôi. Dòng tiền cạn kiệt, sức lực suy giảm, tôi nhận thấy sự sụt giảm về tinh thần và nản chí trong team của chúng tôi. Không còn hào hứng như lúc bắt đầu nữa. Tôi bắt đầu cảm thấy căng thẳng hơn, ngày đêm suy nghĩ, vừa phải duy trì dự án, vừa phải xoay sở dòng tiền để tiếp tục hoạt động. Miệt mài làm gấp rút những nhiệm vụ tiếp theo với có sự hỗ trợ từ đội ngũ, nhưng đôi khi có những việc tôi phải tự làm từ A đến Z, thậm chí quên ăn quên ngủ. Tại thời điểm đó, căng thẳng hóa thành sự lo lắng nghiêm trọng, ảnh hưởng thật sự đến giấc ngủ và sức khỏe tổng thể của tôi. Đôi khi stress phải bật dậy lúc nửa đêm để suy nghĩ về hàng nghìn vấn đề cần phải giải quyết. Tôi cảm thấy kiệt quệ năng lượng. Cứ cố thêm một chút, thoáng chốc đã 6 tháng trôi qua kể từ lúc tôi thuê nhà và phải chịu một cái khoản chi phí lớn. Lúc này tôi bắt đầu ốm đi trông thấy luôn. Hiệu suất tổng thể của tôi cực kỳ thấp vì đơn giản tôi không còn năng lượng để tập trung vào công việc của mình nữa. Bạn thử nghĩ, ví dụ đặt mục tiêu chạy 5 cây thì khi bạn chạy được 3 cây số bạn sẽ thấy gần đến đích rồi. Nhưng đối với dự án này, cứ càng đi tôi lại càng thấy đoạn đường của nó dài ra rồi dài ra hơn. Tôi thực sự nghi ngờ liệu rằng mình có thể thực hiện được dự án này hay không nữa. Tôi không biết, kiểu như không thể tiếp tục được nữa. Kiểu tôi cảm thấy vô vọng. Tôi chưa bao giờ làm việc trong một cái dự án nào mà khiến cho tinh thần và thể chất của mình kiệt quệ đến như vậy. Và tôi cảm thấy dường như cả tâm trí và cơ thể của mình đều chưa được chuẩn bị sẵn sàng cho cái thử thách này. Lúc này tôi đã tiêu hết cho dự án lên đến, và 50% trong đó là nợ từ khoản vay của chúng tôi. Và tôi đã có quyết định dừng lại. Tôi nhìn thấy độ lớn của dự án kéo dài cộng với việc máy móc hỏng hóc liên tục làm ảnh hưởng đến tiến độ làm việc và dẫn đến sự trì trệ của nhóm. Mỗi một ngày trôi qua tôi phải chi ra rất nhiều tiền, kể cả không làm gì vẫn phải chi tiền để duy trì hàng tá thứ. Tôi không thể trụ tiếp được nữa và quyết định từ bỏ dự án, cũng đồng nghĩa với việc team của chúng tôi tan rã. Tôi bắt đầu di dời vào Sài Gòn để thực hiện một nghĩa vụ quan trọng của sinh viên, đó là tốt nghiệp. Tôi đã tốt nghiệp rồi mọi người ơi! Tôi thì học xong rồi nhưng mà bởi vì chưa có bằng HSK cho nên là chưa thể tốt nghiệp. Xong rồi đợt dịch Covid-19 cái đi về nhà sau đó mãi đi đây đi đó, cái là gác cái việc tốt nghiệp lại luôn. Trong cái khoảng thời gian làm dự án á, thì tôi cũng dành một chút thời gian để học và thi đậu HSK2. Sau đó để đó vào Sài Gòn lại là mình sẽ tốt nghiệp. Sau khi vào lại tôi đăng ký làm lễ tốt nghiệp, chủ yếu là muốn bạn bè tụ họp gặp mặt nhau, ăn uống vui chơi chụp hình, bởi vì lâu ngày quá nên nhớ thôi. Cái lúc mà còn đi học á, thì rất là nhiều kỷ niệm đẹp khi chúng tôi còn là sinh viên. Còn bây giờ á, thì đi làm hết rồi, mỗi người mỗi việc, mỗi người mỗi nơi, khó khăn lắm mới gặp được nhau. Tốt nghiệp xong xuôi tôi bắt đầu làm những cái công việc lặt vặt để kiếm sống ngày qua ngày. Thành thật mà nói, đôi lúc tôi cũng cảm thấy hơi cạn kiệt sức sáng tạo. Tôi chỉ muốn tập trung một chút vào cái việc tận hưởng cuộc sống của riêng mình hơn là ghi lại từng khoảnh khắc trong cuộc đời. Và đó là lý do tại sao trong mấy tháng qua tôi không có nhiều thước video.
Có sướng lắm rồi. Bản thân tôi đã nỗ lực rất nhiều năm để hình thành những cái thói quen tốt như chơi thể thao, ăn thực phẩm lành mạnh, tập gym, ngủ sớm, vân vân. Nhưng khi bắt đầu cảm thấy stress, công việc đòi hỏi nhiều thời gian hơn bình thường thì bạn sẽ rất dễ bỏ bê những cái thói quen quan trọng đó, là bị cuốn vào một cái vòng luẩn quẩn. Nó ảnh hưởng tiêu cực đến cả sức khỏe, thể chất lẫn tinh thần. Đối với tôi lúc này tôi cảm thấy như kiểu gục ngã. Tôi mất động lực, tôi chỉ muốn giải tỏa một thứ gì đó mà mình không thể nói ra. Hoặc đôi khi chỉ muốn có những giây phút bình yên nhất, không phải suy nghĩ một cái gì, thật nhẹ nhàng cảm nhận cuộc sống. Lúc này tôi kiểu buồn, rất là buồn, kiểu như cũng chẳng có một ai để tôi có thể tâm sự được luôn. Thế là tôi cố gắng gạt nó qua một bên, nở một nụ cười như chưa hề có chuyện gì xảy ra. Xong rồi ngoài cái thời gian làm việc, tối đến tôi lại đi uống bia. Đôi khi uống một mình, đôi khi là sẽ có bạn bè uống chung. Đôi khi lại uống đến say ngất 2-3 giờ sáng mới về. Ngủ tới trưa, dậy ăn xong cái là làm việc, tối là đi uống tiếp. Nó cứ lặp đi lặp lại như một cái thói quen vậy đó. Có bữa uống ít, có bữa uống nhiều, kiểu như bị nghiện luôn. Nhưng mà bạn biết, bia thì nó đắng lắm chứ nó đâu có ngon gì đâu. Nhưng mà đôi khi tôi vẫn chọn uống chỉ để bản thân cảm thấy thoải mái hơn một chút thôi. Tôi mặc kệ hành hạ bản thân, ít ăn, uống bia thì nhiều, thức khuya nữa. Dần dần tôi ốm, lại càng ốm đến mức suy nhược. Những gì tôi tập luyện trong vài năm qua mới có, bị tiêu tan trong vài tháng ngắn ngủi. Các bạn biết, để mà duy trì được một cái cân nặng và một cơ bắp ổn định, nó đòi hỏi phải có một chế độ ăn và tập luyện kiên trì, bền bỉ, chứ đâu có dễ dàng gì đâu. Ngày trước lúc còn ở quê á, ban ngày là đi làm rẫy nha, tối về á, là mệt bỏ sừ luôn rồi. Nhưng mà kiểu như lúc đó càng mệt đó là mình càng sung sức hay sao ấy. Về nhà một cái là luyện tập tiếp, hít đất là phải bỏ lúc xe đi mấy ký chân lên, kéo xa á, là phải neo 10 ký tạ vào chân vậy đó. Rồi gặp bụng điên cuồng đó mới dám tự tin là khoe là mình cũng có cơ, có múi rồi các kiểu. Mà phải tập luyện trong hàng năm trời mới có được nha. Khi mà có cơ rồi á thì mình duy trì nó bằng cách ăn uống và tập luyện ít đi cũng được, nhưng mà phải đều đặn, chứ chỉ cần bỏ đi trong một tuần, vài tuần đến một tháng thôi là tiêu tan rồi. Như tôi bây giờ này, tôi dần cảm nhận được cái sự suy nhược về sức khỏe. Mình không còn nhiều năng lượng để làm việc, mệt mỏi liên tục. Khi mà sức khỏe kém đi á, thì tư duy sáng tạo cũng cạn kiệt theo. Nó ảnh hưởng rất lớn đến công việc và chất lượng cuộc sống. Và tôi biết rằng nếu như không chăm sóc, phục hồi cơ thể và tâm trí thì mình sẽ không thể đạt được những cái mục tiêu tham vọng. Và đó là lý do tôi có mặt ngày hôm nay. Tôi vẫn đang làm và học cách để làm. Ngày tháng thật dài, công việc mệt nhọc, nhưng tôi chưa bao giờ đánh mất ước mơ của mình. Ước mơ xây dựng được một thứ gì đó có chất riêng, thứ mà tôi luôn đam mê. Vô cùng cảm ơn mọi người đã tin tưởng và đồng hành cùng chúng tôi trong thời gian qua. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Một lần nữa cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video của Chương. Nếu mọi người có câu hỏi hay bất kỳ thắc mắc gì có thể comment xuống bên dưới. Chương sẽ cố gắng đọc và giải đáp hết tất cả thắc mắc của mọi người trong cái khả năng của mình. Ok, cảm ơn mọi người. Bye bye.